Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước 1. Thời gian qua mình thực hiện rất là nhiều những cái mẫu nhà ở nông thôn, chữ L gửi đến mọi người tham khảo. Nó có thể nói là rất là nhiều những cái phiên bản biến thể khác nhau với cái chiều rộng mặt tiền khoảng 6 mét trở lên, phải không các bạn? Mình cũng chia sẻ một phần là với những cái mẫu nhà hành lang chữ L ở nông thôn thì cái chiều rộng mặt tiền của nó khoảng 6 mét trở lên, thì nó được xem như là đẹp nhất và nó thông thoáng nhất, rất là phù hợp xây dựng những cái mẫu nhà hành lang chữ L hoặc nhà nở hậu nha các bạn. Có thể nói mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Nó rất là phù hợp ở những vùng quê nông thôn trên mảnh đất trống các bạn. Kèm theo đó là cái phần rộng thoáng và lưu thông gió và ánh sáng đến từ cái phần sảnh này. Chính vì vậy mà được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Ở những mẫu nhà mà mình làm trước đó, mình nhận được một cái comment của một bạn Quốc, bạn Nguyễn Quốc. Bạn này cũng có thể nói là một fan rất là hâm mộ cái kênh YouTube của mình, và bạn muốn nhờ mình tư vấn cái mẫu nhà ở nông thôn với cái chiều rộng là 9,9 m và cái chiều sâu là 24 m. Và bạn này nêu lên rất là chi tiết cái phần bố trí công năng cái ngôi nhà của mình. Một nhà hành lang chữ L, và những cái phần mà bạn này nêu ở trong cái comment này nó cũng khá là đầy đủ, cũng khá là chi tiết, và cái mẫu nhà bạn mong muốn là mẫu nhà chữ L ở nông thôn. Và ngày hôm nay mình sẽ thực hiện cái video này để tư vấn cho bạn Quốc cùng với mọi người tham khảo thêm một cái phiên bản nữa, cái mẫu nhà hành lang chữ L với cái chiều rộng mặt tiền là 9,9 m nha các bạn. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện cái video này để gửi đến mọi người tham khảo. Với cái chiều rộng mặt tiền là 9,9 m thì mình có rất là nhiều những cái phương án để mình lựa chọn thiết kế cho cái mẫu nhà của bạn Quốc này. Tuy nhiên vì bạn mong muốn là cái mẫu nhà hành lang chữ L nên mình sẽ đặt để cho bạn là theo cái phong cách cổ điển truyền thống ở nông thôn nha các bạn. Theo như bạn mong muốn, cái ngôi nhà của mình đó là gồm có 3 phòng ngủ, một phòng ngủ 4 m, 2 nhà vệ sinh, một phòng bếp, một phòng ăn, một phòng khách. Có thể nói là công năng thì nó khá đầy đủ cho một ngôi nhà mà nó sử dụng cho 2 thế hệ luôn các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà chữ L truyền thống ở nông thôn này nhé. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bằng 5 cấp, tổng chiều cao nền là 750 các bạn. Còn về cái thân nhà này là cao 3,9 m nha các bạn. 3,9 m được xem như là một cái chiều cao lớn nhất theo quy định chiều cao thông tầng của một ngôi nhà dân dụng nha các bạn. Vì cái ngôi nhà này nó có cái chiều rộng mặt tiền là khá là rộng, chính vì vậy mà nó cần cân xứng cái chiều cao của nó. Chính vì vậy mà mình sẽ thiết kế cái chiều cao của cái nhà này là 3,9 m, giúp cho ngôi nhà này nó cân xứng hơn và lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Cái phần mái thì sẽ được mình chọn cái phương án là nhà 2 mái nha các bạn, nhà 2 mái lợp ton giả ngói. Và trong cái trường hợp mà kinh phí của mình cao hơn nữa thì mình có thể điều chỉnh thành lợp ngói Thái hoặc là ngói Nhật, thì nó rất là hợp lý và rất là cứng cáp, rất là sang trọng cho cái ngôi nhà này, và kèm theo đó nó sẽ tăng cái giá trị sử dụng của ngôi nhà này lên nha các bạn. Vì sao mình chọn cái phương án là nhà này là 2 mái? Vì cái chiều dài của cái nhà này là đến 24 m. Chính vì vậy mà nó thực hiện 2 mái nó sẽ phù hợp hơn. Nếu như mình làm cái nhà này 1 mái thì hiện tại bây giờ ton trên thị trường đó không có cắt theo cái khổ dài đến 24 m được. Chính vì vậy mà mình phải nối ton. Tuy nhiên mình thực hiện một cái phương án mà nhà 2 mái thì mình không cần phải nối ton nha các bạn, và mình sẽ cắt ton theo cái kích thước của 2 mái này thì nó sẽ rất là thuận lợi.
Cái mẫu nhà này được mình thiết kế và đặt để theo cái phong cách bán cổ điển nha các bạn. Đây cũng chính là một cái mẫu nhà rất là truyền thống ở nông thôn, được trang trí bởi cái thành bao silo là những cái ram bê tông các bạn. Đây cũng chính là một cái điểm nhấn mà mình đặt để cho cái ngôi nhà này. Còn về cái phần mặt tiền thì cột thì sẽ được thiết kế là cột tròn phi 350 nha các bạn. Cột tròn này mình trang trí bằng cách là sơn giả đá cẩm thạch nha các bạn. Vì hiện nay cột tròn chỉ duy nhất có một cái cách trang trí này thôi, hoặc là mình có thể sơn màu cho cột tròn nha các bạn. Tuy nhiên trang trí cột tròn đẹp nhất là sơn giả đá cẩm thạch tại cái thời điểm bây giờ. Với những cái cột tròn mình sơn giả đá cẩm thạch thì cái hiệu ứng của nó cũng rất là đẹp các bạn, cái độ hoàn chỉnh của nó cũng rất là cao. Và hiện nay thị trường thì nhân công và vật liệu để hoàn chỉnh một cái cột tròn như thế này thì giá của nó khoảng 1 triệu đồng trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Nhằm giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên cứng cáp hơn và có một cái sự liên kết được tốt hơn thì ở những cái hành lang thì mình sẽ thiết kế là lan can hết nha các bạn. Vì cái nền của nhà này đã khá là cao, chính vì vậy mà mình làm cái lan can nó an toàn hơn trong quá trình lưu thông đi lại. Kèm theo đó là lan can là một cái cấu kiện mà trang trí rất là đắt giá nha các bạn. Nó sẽ tạo nên cái ngôi nhà mình nó có được cái điểm nhấn được nhiều hơn. Về cái phần cửa 4 cánh thì vì cái lọt lòng căn của cái nhà này nó khá là rộng, đến là 6 mét các bạn. Chính vì vậy mà mình sẽ trang trí hai cái vách vòm bo nhỏ tại cái bệ cửa chính nha các bạn. Và cái cửa chính nhà này là chiều rộng của nó là đến 3 mét, nhằm giúp cho cái ngôi nhà này nó có cái điểm nhấn được nhiều hơn. Còn về cái mặt tiền tại cái vị trí cửa 4 cánh và cửa 2 cánh thì mình sẽ ốp gạch 80-80 mà nền màu trắng và vân mây màu ghi nha các bạn, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên sáng hơn. Theo như bạn Quốc mong muốn thì cái phần sảnh phía trước là rộng 2,5 m, còn sảnh bên là rộng 3 m các bạn. Vì mình thấu hiểu được rằng bạn này rất là muốn tận dụng cái hành lang chữ L này để đặt một cái bàn uống trà là nơi thư giãn hoặc là tiếp khách trong trường hợp nhà mình có đám tiệc các bạn. Đây cũng chính là một cái điểm hay và một cái điểm mà phát huy hết cái công năng sử dụng của cái hành lang chữ L đó các bạn. Chính vì vậy mà cái mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Việc lưu thông gió và ánh sáng của mẫu nhà này rất là tốt các bạn, đến từ cái phần các khoảng sân trước, cái hành lang chữ L và cái phần sân sau các bạn, kèm theo các khoảng ở phía bên trái và phía bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Cái phần mà này thì mình bao giờ cũng lưu ý trong những cái sản phẩm bên mình thiết kế, cũng lưu ý bà con mình quan tâm đến cái phần lưu thông gió và ánh sáng này. Nếu mình bỏ qua thì ngôi nhà mình xây dựng sẽ rất là bức bí và mình sẽ cảm thấy rất là tiếc. Về cái màu mà mình phối cho ngôi nhà mình lấy màu trắng làm nền, còn cái màu trắng màu nhắn lúc này là màu ghi tím của hoa lavender đó các bạn. Đây cũng chính là có một cái màu sắc rất là trầm và nó rất là lâu xuống cấp. Nó cũng rất là nhu, cũng rất là dễ chịu. Chính vì vậy mà mình phối cái màu này cho cái nhà chữ L này. Tuy nhiên trong trường hợp mà mình không có thích cái màu này thì mình có thể tiến hành phối lại với một cái màu sắc khác mà mình yêu thích nha các bạn. Cái nhà 2 mái thì cái ưu điểm của nó thì nó rất là cao ráo các bạn, cái cánh gà của nó rất là cao. Trong trường hợp cái mẫu nhà này thì cái phần mái nó cao tới 3,5 m nha các bạn, và giúp cho mình rất là thuận lợi trong cái quá trình mà mình trang trí hai cánh gà này, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên có nhiều cái điểm nhấn hơn. Và kèm theo đó thì cái mẫu nhà 2 mái thì mình đứng tại cái vị trí nào nó cũng phát huy hết cái vẻ đẹp của các bạn, cao ráo của nó hết các bạn. Mình đứng tại cái vị trí nào mình quan sát nó cũng đẹp hết. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái phần giá xây dựng của một cái ngôi nhà chữ L ở nông thôn như thế này là bao nhiêu, thì được chia ra làm 2 phần nha các bạn. Phần nhân công thì với cái mẫu nhà này nó sẽ dao động khoảng 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này nó sẽ dao động khoảng 4,5 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Cái phần giá mà bên mình đưa ra thì nó tương đối là chính xác khoảng 80% nha các bạn, tùy theo cái địa điểm mà mình xây dựng. Cũng giống như là mình sử dụng vật liệu và cái cách mình trang trí thì cái giá mình nó có thể dao động tăng giảm chút đỉnh nha các bạn.
Còn về vật liệu sử dụng cho ngôi nhà này thì gạch nền mình sẽ sử dụng là gạch 80/80 nha các bạn. Còn cái phần cửa thì sẽ chọn là cửa nhôm xin pha hết toàn bộ cho cái ngôi nhà này, và chọn là màu trắng để giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên thanh mảnh hơn các bạn, nó hiện đại hơn. Kèm theo đó cái phần trần thạch cao thì phần trần nhà này sẽ được chọn là trần thạch cao vượt cấp hết nha các bạn, và sẽ được chọn là theo cái phong cách cổ điển để nó đúng chất cho cái ngôi nhà này hơn. Mình vừa cùng các bạn trải qua phân tích và tìm hiểu một số điểm ở cái mẫu nhà truyền thống chữ L ở nông thôn này. Và video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Hy vọng thông qua cái mẫu nhà mà mình chia sẻ tư vấn cho bạn Quốc, hy vọng với cái mẫu nhà này làm ưng ý bạn, cũng giống như là mang lại một cái giá trị nào đó mặc dù nhỏ nhất đến để cho các bạn có được một cái sự hình dung được tốt hơn về cái ngôi nhà mà mình sẽ chuẩn bị xây dựng trong tương lai. Tuy nhiên nếu mà bạn không vừa ý về cái mặt tiền cũng giống như là cái cách bố trí công năng này, thì mình có thể điều chỉnh thành một cái phương án thứ hai cho cái mẫu nhà này nhé. Và mình xin chân thành cảm ơn bạn rất nhiều đã tin tưởng và giao nhiệm vụ và cho bên mình tư vấn giúp dùm cho bạn. Mình một lần nữa xin chân thành cảm ơn bạn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm là một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà hai mái chữ L truyền thống ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.